Có hai cách để thay đổi cuộc đời của bạn. Một là bắt đầu những suy nghĩ tích cực, hoặc hai, ngừng những hành động tiêu cực. Xin chào các bạn, mình là bố Nobi. Mình rất vui vì lại tiếp tục được đồng hành cùng các bạn. Trong video đợt trước, mình đã giúp các bạn hiểu rõ về cách tổ chức một bữa ăn an toàn, khoa học và từng chất dinh dưỡng cho mẹ bầu. Ngoài vấn đề bà bầu nên ăn gì, có rất nhiều bạn inbox cho mình về chủ đề bà bầu kiêng ăn gì. Vì vậy, mình làm clip này mong muốn chia sẻ cho các bạn về những thực phẩm, những thức ăn bà bầu nên tránh và nên hạn chế để con yêu của chúng ta luôn khỏe mạnh và thông minh. Về lộ trình của video thì mình sẽ chia làm 4 phần. Phần thứ nhất là các loại thực phẩm và đồ uống cấm sử dụng. Phần thứ hai là các loại rau nên tránh. Phần thứ ba là các loại quả nên tránh. Phần thứ tư là các loại đồ ăn nên tránh và hạn chế sử dụng. Theo mình thì các mẹ bầu cũng như là các anh, chúng ta nên ghi chép lại vào một cuốn sổ tay để có thể dễ dàng lên thực đơn cho mẹ bầu hàng ngày, đồng thời cũng không bị quên. Với các mẹ bầu, nếu mà có chót sử dụng các thực phẩm mình có nêu ra thì cũng không nên quá lo lắng, vì bà bầu và em bé chỉ bị ảnh hưởng khi mà lượng sử dụng của chúng ta là đủ lớn và mức độ của chúng ta là thường xuyên. Tuy nhiên, tốt nhất là điều gì tránh được thì chúng ta nên tránh, đúng không hả anh chị? Thôi không rông dài gì nữa, chúng ta bắt đầu nào. Phần thứ nhất là nghiêm cấm bà bầu sử dụng rượu bia. Với bản thân của mẹ bầu, khi uống rượu thì chất cồn sẽ khiến mẹ bầu say xỉn, mệt mỏi, đau đầu, gây rối loạn về thể chất và tinh thần, lâu dần sẽ ảnh hưởng tới trí não và độ tập trung. Ngoài ra thì rượu có thể gây ra các bệnh về đại tràng và dạ dày. Với bản thân thai nhi, khi mẹ bầu uống rượu thì lượng rượu đó sẽ qua nhau thai và đi vào trong thai nhi. Bà bầu thì có thể mất vài giờ để đào thải ra lượng rượu này. Tuy nhiên, với thai nhi thì phải mất nhiều ngày. Bé sẽ có nguy cơ là các cái đặc điểm trên khuôn mặt sẽ bất thường, dị tật về tim và tổn thương hệ thần kinh trung ương. Theo Viện Nghiên cứu Y học Xã hội VQuýt, trong khói thuốc có chứa tới 7.000 loại hóa chất, trong đó có 250 hóa chất gây hại cho cơ thể và 70 loại hóa chất có thể gây ung thư. Vì vậy, để bảo vệ mẹ bầu cũng như là em bé, với cá nhân của anh chị thì tuyệt đối không sử dụng thuốc. Đồng thời, nên vận động các thành viên trong gia đình nên bỏ thuốc hoặc là hút thuốc tránh xa chỗ của mẹ bầu. Với cộng đồng thì mình cũng mong muốn là các bạn không nên hút thuốc ở nơi công cộng để giảm những nguy cơ không tốt do khói thuốc gây ra cho mẹ bầu và em bé. Thứ hai là bà bầu tuyệt đối không sử dụng đồ uống có ga. Đồ uống có ga có chứa rất nhiều thành phần không tốt cho sức khỏe của mẹ bầu như là nước bão hòa CO2, đường hóa học, chất bảo quản và các loại hương liệu. Đối với bà bầu, CO2 bão hòa sẽ làm cho bà bầu bị chướng hơi và đầy bụng, làm cho nhịp thở tăng, nhịp tim tăng và gây mất ngủ, hoa mắt và ù tai. Bà bầu sẽ bị kích thích niêm mạc dạ dày, gây buồn nôn, khó chịu và ảnh hưởng tới dạ dày. Lượng caffeine lớn ở trong đồ uống có ga không chỉ làm kìm hãm sự hấp thu sắt, kẽm mà còn gây ra tình trạng thiếu vitamin B1, tạo ra sự mệt mỏi cho bà bầu. Với em bé trong bụng mẹ thì các thành phần của loại nước này sẽ khiến cho thai nhi có nguy cơ bị quái thai, tổn thương não và nguy cơ mắc bệnh đau và các bệnh về tiểu đường và tim mạch. Phần thứ hai, mình muốn giới thiệu cho các bạn đó là các loại quả không nên ăn. Thứ nhất là quả dứa. Thành phần bromelai trong dứa sẽ làm mềm tử cung sẽ bị co thắt, gây ra là động thai, ra máu, sảy thai ở mẹ bầu. Bà bầu tuyệt đối không được ăn dứa trong quá trình mới mang bầu. Mẹ bầu chỉ được ăn dứa trước ngày sinh từ 2 đến 3 tuần. Thứ hai là đu đủ xanh. Đu đủ xanh thì có tác dụng là kích thích các cơ trơn, làm co thắt tử cung mạnh, gây ra các hiện tượng là động thai, sảy thai. Vì vậy là mẹ bầu tuyệt đối không được ăn đu đủ xanh. Tuy nhiên, với đu đủ chín thì lại rất tốt cho phụ nữ mang thai, vì trong đu đủ chín có rất giàu các loại vitamin, đặc biệt là vitamin C và những loại dinh dưỡng khác, giúp ngăn ngừa các triệu chứng khó chịu của giai đoạn đầu thai kỳ như là ốm nghén, ợ nóng và táo bón. Loại quả thứ ba mình muốn giới thiệu cho các bạn đó là nước dừa. Trong 3 tháng đầu, mẹ bầu không nên sử dụng nước dừa vì trong nước dừa có rất nhiều chất khoáng và chất béo. Khi uống nước dừa vào thì sẽ gây ra tình trạng là khó tiêu và đầy bụng. Qua 3 tháng thì mẹ bầu của chúng ta có thể sử dụng nước dừa một cách thoải mái. 4 là nho. Hầu hết các chuyên gia dinh dưỡng đều khuyên chị em là nên hạn chế ăn nho vì là lượng thuốc trừ sâu phun lên nho có thể ảnh hưởng đến thai phụ và em bé trong bụng. Thứ 5 là quả vải. Mẹ bầu thì hạn chế ăn quả vải do là vải thì có tính nóng và có thể là làm cho bà bầu nổi mụn và nóng trong người. Ngoài ra, trong quả vải thì có rất nhiều đường, có thể khiến cho bà bầu bị tiểu đường và béo phì.
6 là quả nhãn. Nhãn được coi là quả thơm ngon vào mùa hè. Tuy nhiên với bà bầu, khi sử dụng loại quả này thì cần lưu ý và cẩn trọng, không nên sử dụng quá nhiều, đặc biệt là trong quá trình 3 tháng đầu và 3 tháng cuối của thai kỳ. Vì là nếu bà bầu ăn nhãn thường xuyên sẽ bị nóng trong, ợ hơi, táo bón, và khi sử dụng quá nhiều và thường xuyên thì sẽ gây ra tình trạng đau bụng dưới, tổn thương cho thai nhi, thậm chí là có thể dẫn đến là sảy thai. 7 là quả ổi. Ổi là thực phẩm tốt, giúp điều trị huyết áp cao, tiểu đường. Tuy nhiên ổi thì có tính nóng và dễ gây ra táo bón và không tốt cho quá trình thai kỳ. Khi ăn ổi cần chú ý là không nên ăn nhiều, và khi ăn thì phải nên gọt vỏ để hạn chế bị táo bón. Và tiếp theo thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn đó là các loại rau nên tránh. Thứ nhất là rau ngót. 3 tháng đầu mẹ bầu tuyệt đối không được ăn rau ngót, vì loại rau này thì có thể khiến cho mẹ bị đau bụng dưới dữ dội, ra máu, gây ra là sảy thai và động thai. Vì có chứa nhiều là papaverine, loại chất là làm mềm tử cung và kích thích, gây co bóp tử cung mạnh. 2. Rau răm, gây ra co bóp cổ tử cung mạnh, gây lên những cơn đau bụng dữ dội ở mẹ bầu, dẫn đến tình trạng là sảy thai. 3 là măng tươi hay măng khô thì có chứa rất nhiều thành phần cyanua, là thực phẩm chứa độc tính cao, không tốt với bà bầu. Bà bầu ăn măng thì sẽ dẫn đến tình trạng là thiếu oxy, làm cho thai nhi có nguy cơ bị nghẹt thai và chết lưu. 4 là ngải cứu. 3 tháng đầu bà bầu không nên ăn ngải cứu, vì loại rau này thì gây ra co thắt tử cung mạnh, chảy máu và dẫn đến là sảy thai và sinh non. Loại rau thứ 5 mình muốn giới thiệu với các bạn đấy là mướp đắng, hay người ta còn gọi là khổ qua. Trong mướp đắng thì có hàm lượng của quinine, medicine, khiến cho là tử cung co bóp mạnh, gây động thai và sảy thai. Vì vậy thì 3 tháng đầu mẹ nên tránh ăn mướp đắng để đảm bảo an toàn cho hai mẹ con. 6 là các loại khoai đã nảy mầm. Khoai lang, khoai tây đã mọc mầm thì chứa độc tố cực kỳ có hại, đó là solalin, chất kiềm của sinh vật. Chất này nếu đi vào trong cơ thể mẹ bầu sẽ gây ra các dị tật bẩm sinh cho thai nhi. 7 là rau chùm ngây, chứa rất nhiều vitamin và dinh dưỡng cần thiết cho cơ thể. Ngoài ra còn chứa chất chống oxy hóa, có tác dụng là điều trị các chứng là thiếu máu, tim mạch, tiểu đường, còi xương, giải độc cho gan, chống oxy hóa. Tuy nhiên, rau chùm ngây với bà bầu thì gây ra tình trạng co cơ chân tử cung và làm sảy thai. Vì vậy, các nhà khoa học thì khuyên các bà bầu là tuyệt đối không được sử dụng rau chùm ngây trong bữa ăn hàng ngày. 8 là dưa muối và cà muối. Dưa muối thì cung cấp một lượng lớn chất xơ cho bà bầu. Tuy nhiên là chúng ta cũng nên sử dụng hạn chế dưa muối và cà muối. Không nên ăn dưa sổi, dưa còn xanh và quá chua, hoặc là dưa xuất hiện các cái lớp váng đen và lớp nhầy trên bề mặt. Khi mà ăn quá nhiều dưa thì chúng ta sẽ bị hiện tượng là đau bụng và táo bón. Phần cuối cùng mà mình muốn giới thiệu cho các bạn đấy là các loại đồ ăn bà bầu nên tránh. Thứ nhất là sushi. Sushi là món ăn thì chứa nhiều cá sống, đồ sống chưa qua chế biến, tiềm ẩn nhiều nguy cơ về các vi khuẩn vẫn tồn tại. Sau khi đi vào cơ thể thì nó có thể gây ra các cái bệnh về ngộ độc thực phẩm, khiến mẹ bầu cảm thấy đau bụng, buồn nôn và có nguy cơ về động thai cao. 2 là hạn chế sử dụng gan và nội tạng động vật. Khi mới có thai, mẹ bầu thì không được sử dụng gan hoặc nội tạng động vật, vì đây là nơi lưu trữ và đào thải chất độc trong cơ thể của động vật. Các loại thực phẩm này thì có hàm lượng độc tố cao, khiến thai nhi có thể là bị quái thai hoặc nhiễm độc. 3 là đồ buffet. Buffet là loại đồ ăn được nhiều người lựa chọn. Tuy nhiên là mẹ bầu cần phải cẩn trọng với loại đồ ăn này, vì các loại đồ ăn này có thể để lâu, nguy cơ là vi khuẩn xâm nhập cao. Đồ ăn nguội không đảm bảo sẽ khiến cho mẹ bầu bị nhiễm các loại vi khuẩn, ngộ độc và gây đau bụng. 4 là pate. Pate là thực phẩm được làm từ gan động vật, rất dễ bị hỏng do là có chứa nhiều cái listeria. Mẹ bầu thì không nên ăn pate do cũng làm từ các cái nội tạng của động vật, vì vậy là cũng có chứa nhiều độc tính thì ảnh hưởng không tốt cho mẹ và bé. Thứ 5 là nem chua. Đây là thực phẩm được làm từ thịt sống và được sử dụng sau khi đã lên men. Thực phẩm này thì không an toàn và không tốt cho bà bầu do có rất nhiều vi khuẩn có khả năng tồn tại và dễ gây đau bụng, buồn nôn cho bà bầu. 6 là đồ lạnh. Bà bầu thì hạn chế sử dụng các loại nước đồ lạnh như là nước lạnh, kem, trái cây để trong ngăn mát của tủ lạnh. Những thực phẩm này thì đều có hại tới sức khỏe của thai nhi và mẹ, gây ra tình trạng ê buốt răng, đau họng và đau bụng dưới và có nguy cơ là sảy thai. 7 là các loại hải sản. Với các loại hải sản như là cá thu, cá mập, cá kiếm nên hạn chế ăn, vì trong các loại cá này thì có rất nhiều thủy ngân gây hại cho não, thận và hệ thần kinh cho bé. Kiến thức khoa học thì thường rất là khô khan và khó hiểu.
Mình biết điều đó và mình đã cố gắng diễn tả cho các bạn một cách dễ hiểu nhất. Các bạn hãy yên tâm với những kiến thức này vì mình đã tổng hợp từ các website uy tín nhất về dinh dưỡng cũng như là các sách báo khoa học và kinh nghiệm trong quá trình chăm sóc vợ bầu. Theo như comment của một số mẹ bầu góp ý, mình xin được tổng hợp và tóm tắt cho các anh chị như sau. Thứ nhất là bà bầu tuyệt đối không được sử dụng rượu bia và thuốc lá. Thứ hai là với các loại quả, mẹ bầu chỉ được ăn quả dứa trước sinh là 2 đến 3 tuần. Trong 3 tháng đầu, mẹ bầu không được sử dụng nước dừa và tuyệt đối không được sử dụng đu đủ xanh. Hạn chế các thực phẩm có tính nóng như là nhãn, vải và ổi. Với các loại rau, tuyệt đối không nên ăn rau ngót, đu đủ xanh, rau răm, măng, ngải cứu, các loại khoai nảy mầm và rau trùng ngây. Với mướp đắng hay còn gọi là khổ qua thì 3 tháng đầu tuyệt đối không nên sử dụng, hạn chế ăn dưa muối và cả muối. Với đồ ăn, mẹ bầu tuyệt đối không nên sử dụng sushi, gan, nội tạng động vật, hạn chế sử dụng các đồ ăn như là buffet, pate, nem chua, đồ lạnh và các loại hải sản có lượng thủy ngân cao. Trên đây là những chia sẻ của mình về những lưu ý bà bầu không nên ăn gì. Mình rất mong anh chị đóng góp và chia sẻ. Mọi ý kiến của cả nhà sẽ là cơ sở để mình hoàn thiện cũng như là phát triển kênh tốt hơn. Hãy like và share kênh Cha và Con Official để mình có động lực làm ra những video hay hơn và hấp dẫn hơn. Chúc anh chị có một sức khỏe tốt, một tinh thần tốt để chuẩn bị đón những thiên thần trong tương lai. Mình xin chào và hẹn gặp lại.